Hello, hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình nha. Bài hướng dẫn hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau đi móc quả thông để trang trí cho cây thông Noel. Chúng ta cùng bắt đầu nhé. Chúng ta sẽ bắt đầu. Đầu tiên, tạo một vòng tròn ma thuật. Cày vào vòng tròn ma thuật 6 mũi đơn. Ba, 4, 5 và 6. Chúng ta kéo cái dây này để khép lại vòng tròn. Nếu các bạn chưa phân biệt được kết thúc của mỗi hàng, chúng ta sẽ dùng một sợi len khác màu để đánh dấu lại cái mũi kết thúc như thế này. Và mình có một chú ý cho các bạn là tất cả các hàng về sau này chúng ta đều thực hiện mũi BLO, có nghĩa là cái mũi nửa cạnh trong này nè, nửa phía trong này nè, đây nửa mũi trong. Và tất cả các hàng từ đây về sau là các bạn đều sẽ sử dụng mũi BLO để móc hết. Ở hàng số 2 các bạn thực hiện giúp mình 6 mũi tăng. Tổng hàng số 2 sẽ là 12 mũi. Chúng ta bắt đầu thực hiện. Đây, mũi BLO nghĩa là mũi cạnh trong. Chúng ta sẽ lấy nửa chân trong của hàng. Chúng ta đã thực hiện một mũi đơn. Tiếp theo chúng ta thực hiện một mũi đơn nữa vào cùng một chân. Như vậy là chúng ta đã có được một mũi tăng. Các chân tiếp theo thực hiện tương tự. Các bạn nhớ là lấy nửa cạnh trong thôi nha. Mình đã có được 4 mũi. Tiếp tục. Cái màu này nó sẽ hơi khó thấy một tí nên các bạn cố gắng nha. Như vậy là chúng ta đã thực hiện xong được hàng số 2. Tổng số mũi của hàng số 2 sẽ là 12 mũi. Tiếp tục ở hàng số 3, các bạn thực hiện một cụm gồm một mũi đơn, một mũi tăng, tất cả lặp lại 6 lần. Tổng số mũi của hàng số 3 sẽ là 18 mũi. Và chúng ta đã thực hiện mũi BLO. Một mũi đơn. Tiếp theo là một mũi tăng, gồm 2 mũi đơn cho một chân. Như vậy là chúng ta được một cụm. 5 cụm còn lại thực hiện tương tự. Kết thúc hàng số 3, tổng số mũi của hàng số 3 sẽ là 18 mũi. Ở hàng số 4, các bạn thực hiện giúp mình một cụm gồm một mũi đơn, một mũi tăng và một mũi đơn. Tất cả lặp lại 6 lần. Tổng số mũi của hàng số 4 sẽ là 24 mũi. Chúng ta bắt đầu thực hiện. Đầu tiên là một mũi đơn. Tiếp theo một mũi tăng gồm 2 mũi đơn trong một chân.
và tiếp theo đó là một mũi đơn. Như vậy là chúng ta đã thực hiện được một cụm, 5 cụm còn lại hoàn toàn tương tự. Như vậy là chúng ta đã thực hiện xong hàng số 4. Tổng số mũi của hàng số 4 là 24. Ở hàng số 5 và hàng số 6, các bạn thực hiện mỗi hàng 24 mũi đơn. Tất cả là 2 hàng như vậy. Và các bạn lưu ý là chúng ta đều lấy ở mũi ở cạnh trong nha. Ở hàng số 5 và số 6 này chúng ta đều thực hiện mũi đơn, không tăng nữa. Chúng ta thực hiện tương tự. Mình sẽ gặp lại các bạn ở hàng số 6 nhé. Kết thúc hàng số 6. Tổng số mũi của hàng số 5 và số 6 mỗi hàng là 24 mũi. Đến hàng số 7, chúng ta bắt đầu thực hiện mũi giảm. Như sau: một cụm gồm một mũi đơn, một mũi giảm và một mũi đơn. Tất cả lặp lại 6 lần. Tổng số mũi của hàng số 7 sẽ là 18 mũi. Một cụm, một mũi đơn và một mũi giảm. Mũi giảm các bạn thực hiện như sau: đưa kim vào nửa chân trong của mũi, lấy len, và chúng ta tiếp tục đưa kim vào nửa chân trong của mũi thứ hai, lấy len. Bây giờ trên kim đang có 3 vòng, chúng ta lấy len kéo qua 3 vòng. Như vậy là chúng ta đã thực hiện được một mũi giảm. Tiếp tục là một mũi đơn. Mũi đơn thì chúng ta thực hiện bình thường. Như vậy là chúng ta đã thực hiện xong một cụm gồm một mũi đơn, một mũi giảm và một mũi đơn. 5 cụm còn lại thực hiện hoàn toàn tương tự. Đầu tiên sẽ là một mũi đơn. Thứ hai sẽ là một mũi giảm. Kim vào nửa phía trong của chân số 1, lấy len. Tiếp tục đưa kim vào nửa trong của chân số 2, lấy len. Tất cả đưa qua kim. Ta được một mũi giảm. Tiếp tục một mũi đơn bình thường. Chúng ta thực hiện tương tự đến hết vòng. Số 7, tổng số mũi của hàng số 7 là 18 mũi. Hàng số 8 các bạn thực hiện 18 mũi đơn. Hàng này chúng ta sẽ không giảm. Thực hiện tương tự đến hết vòng. Kết thúc hàng số 8, tổng số mũi của hàng số 8 là 18 mũi. Ở hàng số 9, chúng ta thực hiện một cụm gồm một mũi đơn và một mũi giảm. Tất cả lặp lại 6 lần. Tổng số mũi của hàng số 9 sẽ là 12 mũi. Chúng ta bắt đầu thực hiện. Một mũi đơn và một mũi giảm. Tiếp tục một mũi đơn và một mũi giảm. Chúng ta thực hiện tương tự đến hết vòng. Kết thúc hàng số 9, tổng số mũi của hàng số 9 sẽ là 12 mũi. Đến đây thì chúng ta tiến hành nhồi bông. Các bạn nhồi bông tương đối thôi, đừng có nhồi bông quá chặt, để chúng ta tạo những cái độ thon cho quả thông. Bạn nhồi chặt quá thì nó sẽ tròn lại như thế này,
chứ nó sẽ không được thon nữa, nên các bạn lưu ý điều đó nhé. Kết thúc hàng số 9. Tổng số mũi của hàng số 9 là 12 mũi. Ở hàng số 10 các bạn thực hiện 12 mũi đơn. Thực hiện tương tự đến hết vòng. Kết thúc hàng số 10. Tổng số mũi của hàng số 10 là 12 mũi. Ở hàng số 11, bắt đầu từ hàng số 11 này cho đến kết thúc, các bạn thực hiện giúp mình một cụm gồm 2 mũi đơn và 1 mũi giảm. Tất cả lặp lại 7 lần. Chúng ta lặp lại 7 lần, sau đó là sẽ kết thúc luôn. Chúng ta cùng thực hiện. 1 mũi đơn, 2 mũi đơn và 1 mũi giảm. Như vậy là chúng ta đã thực hiện được một cụm. 6 cụm còn lại các bạn thực hiện tương tự. Ở đây chúng ta không có kết thúc vòng mỗi hàng nữa nha, mà các bạn sẽ thực hiện 6 lần nữa và chúng ta sẽ kết thúc luôn. Như vậy là chúng ta đã thực hiện được 6 cụm. Chúng ta còn một cụm cuối cùng. Như vậy là chúng ta đã thực hiện được 7 cụm. Và cũng là điểm kết thúc của hàng. Thực hiện mũi BLO là mũi cạnh trong. Và bây giờ chúng ta sẽ thực hiện mũi FLO là mũi cạnh ngoài. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành được cái lõi của quả thông. Bây giờ chúng ta sẽ thực hiện phần cánh của quả thông. Các bạn làm như sau. Chúng ta sẽ có một cái vòng BLO này xuyên suốt từ đây tới đây này, tới cuối mũi. Thì ở đây sẽ là cái cạnh FLO đầu tiên mà chúng ta móc vào. Kết thúc này. Thì các bạn thực hiện một mũi trượt vào cạnh FLO đầu tiên. Chúng ta thực hiện một mũi trượt như thế này. Sau đó các bạn sẽ thực hiện giúp mình mỗi cánh hoa sẽ lên 2 bính. Sau khi lên 2 bính, chúng ta thể tiến hành móc 2 mũi kép đơn vào cùng một chân tiếp theo. Và 2 mũi kép đơn này sẽ tạo thành một mũi. Các bạn lưu ý nhìn cách mình làm nhé. Thực hiện một mũi kép đơn vào chân tiếp theo. Nhưng mà chúng ta chỉ lấy len qua 2 vòng này và giữ lại. Tiếp tục thực hiện thêm một mũi kép đơn nữa vào cùng chân. Tiếp tục lấy len qua 2 vòng. Lúc này chúng ta sẽ có 3 vòng trên kim. Và chúng ta lấy len đồng thời lấy qua cả 3 vòng. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành được một mũi. Tiếp theo các bạn lên 2 bính. Và sau đó các bạn trượt vào cái mũi kế tiếp.
Như vậy là chúng ta đã hoàn thành được một cái cánh như thế này. Và ở cái cánh số 2 này các bạn cũng thực hiện tương tự, đó là lên 2 bính, thực hiện 2 mũi kép đơn vào cùng một chân, hai mũi kép đơn chờ vào cùng một chân, và tất cả tạo thành một mũi. Tiếp theo đó là 2 mũi bính, và chúng ta sẽ trượt vào cái mũi kế tiếp. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành cái cánh số 2. Một cánh sẽ gồm 2 bính, 2 mũi kép đơn chờ vào cùng một chân, tạo thành một mũi. Tiếp theo là 2 bính. Chúng ta sẽ thực hiện tương tự cho đến cái vị trí mà kết thúc cái hàng này. Cái vị trí kết thúc hàng này chúng ta sẽ làm để chừa lại làm phần cuốn. Nó sẽ là phần cuốn của quả thông. Cho nên các bạn thực hiện tới vị trí này thì chúng ta sẽ dừng lại này. Sau khi thực hiện tương tự đến cuối cái vị trí này, đến cái hàng mà vòng ngồi đầu tiên thì chúng ta sẽ dừng lại. Cái này sẽ là cái đỉnh của quả thông, chúng ta không thực hiện tiếp nữa. Tiếp theo các bạn sẽ thực hiện một mũi trượt vào cái cạnh FLO đầu tiên tính từ trung tâm này đi ra. Các bạn sẽ đưa kim vào mũi đầu tiên này, thực hiện một mũi trượt. Chúng ta di chuyển cái phần móc này vào đỉnh của chốt, vào đỉnh của quả thông. Sau đó chúng ta sẽ luồn kim vào cái điểm giữa, lấy lên, thực hiện một mũi đơn. Tiếp tục chúng ta gầy lên 30 bính để làm gầy lên 30 bính để thực hiện cái dây treo cho quả thông. Sau khi đã gầy lên được 30 bính, các bạn vòng ngược cái dây này lại. Chúng ta sẽ đưa kim vào đỉnh và đâm kim vào mũi đối diện. Chúng ta thực hiện một mũi trượt thế này. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành được cái quai treo cho quả thông này. Các bạn kế lên, chúng ta cắt sợi, dùng kim khâu để giấu đi cái sợi len thừa này. Ta-da! Vậy là chúng ta đã hoàn thành rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Chúc các bạn có những thành phẩm thật đẹp. Xin chào.